All right, everyone. So welcome to this week's Gym Network and Gym Street webinar for the Vietnamese community. Chào mừng tất cả các bạn đã tới với webinar tuần này của Gym Street và Gym Network nhé. So today we want to talk about a few interesting things. Number one being a recent article that shows how DBS Bank, Southeast Asia's biggest lender, is entering the Metaverse. Ngày hôm nay thì tôi sẽ nói một xíu về cái điều rất thú vị, đó là đầu tiên đó là cái bài báo của cái ngân hàng là DBS, đó là một trong những cái nhà mà cho thuê lớn nhất ở những nhà cho thuê lớn nhất ở Đông Nam Á thì đang bắt đầu tham gia vào cái vũ trụ ảo Metaverse. So this is just another example that shows how more and more banks are getting aware of the great opportunity that lies ahead with the Metaverse technology. Đây ra đây chỉ là một trong những cái ví dụ khác thôi, để chỉ ra rằng là tại sao để các bạn thấy là tại sao hiện giờ thì rất là nhiều ngân hàng họ đang nhận ra một cái cơ hội đang trước mặt họ, và tại sao nó là một cái cơ hội lớn như vậy. All right, and if we scroll down a little bit, we can see right here that in this case, it's actually DBS who is partnering, or they have signed a deal with the Sandbox, which is currently among one of the most popular metaverses. Thì các bạn kéo xuống một xíu, các bạn sẽ thấy là gì nào, cái GPS hiện tại nó đang là đối tác với lại bên Sandbox, là một trong những cái vũ trụ ảo mà hiện tại đang rất là nổi. And here you can see what it's going to look like. So here you can see the virtual land within the Sandbox, and there's going to be a branch building of DBS Bank right there. Ngay tại đây thì bạn có thể thấy ngay lập tức đó là gì nào, nó sẽ trông như thế nào, với cái việc là đất đai sẽ như thế nào, cũng như là các tòa nhà của bên DBS nó sẽ hiện ra sao trong cái vũ trụ ảo. Now, what you need to consider is the fact that the Sandbox, it's yes, one of the most popular metaverses at the moment, but it's primarily focused at a gamer audience. Một cái điều các bạn cần biết đó là Sandbox là một trong những cái vũ trụ ảo, như một trong những cái metaverse thì nó đang rất là phổ biến nhất luôn á, một trong những cái phổ biến nhất hiện nay. Nhưng mà nó chủ yếu nhắm vào là cái đối tượng đó là các cái gamer, những người chơi game nhé. And as you know, with Gym Street, we're aiming to become the Wall Street in the metaverse. So we are actually getting into that specific niche of the finance industry. Và các bạn cũng biết từ gì đó thì hiện tại thì Gym Street thì khác với lại bên Sandbox thì bây giờ mình đang hướng tới cái việc là mình biến thành một cái gọi là cái phố world của trên cái vũ trụ ảo. Thì chúng tôi đang cố là luồn lách vào trong cái hẻm nhỏ nhỏ này, cái đường nhỏ nhỏ này, để trở thành một trong những cái phố world ở trên vũ trụ ảo. And currently, we're just getting started, but you can imagine that as Gym Street will become bigger and bigger in the near future, and as banks become aware that there is actually a financial district about to come to existence in the metaverse, you can ask yourself the question where they are going to go. Hiện tại thì sao nào? Hiện tại với cái việc đó là chúng tôi đang ngày càng phát triển nha. Các bạn thử tưởng tượng xem là trong tương lai sẽ như thế nào khi mà ngân hàng nó bắt đầu nhận ra là có một cái con phố thuộc về tài chính mà sẽ xuất hiện trong vũ trụ ảo, và thử hỏi xem nó sẽ như thế nào. All right, and let's hop over here to our Gym Street website. And as you know, everything is starting with your own piece of virtual land within the metaverse. Chúng ta quay qua cái trang Gym Street cho bio này một xíu nha. Thì các bạn có biết là gì nào, mọi thứ nó bắt đầu với cái việc là các bạn sở hữu một cái lô đất ở trên cái vũ trụ ảo của chúng tôi. So right here we're now looking at a part of the Gym Street map, and we can see here that the cryptocurrency exchange LBank has already reserved themselves their virtual land plot within Gym Street.
Ngay tại đây này các bạn nhìn vào cái một phần của cái map của bên Jim Street thì các bạn thấy gì nào, thì hiện tại cái ngân hàng LBank đó nó đã đặt sẵn một cái mảnh đất ở trên cái vũ trụ ảo của chúng tôi rồi. All right, just let me quickly bring up that chat window over here. Yeah, okay. This is intentionally that my wallet is showing over here. We will get to that in just a minute. Thì đây cái ví hiện bên phải thì là tôi cố ý để như vậy đó, tôi sẽ chỉ cho các bạn một xíu nữa trong vài phút nữa. So back to the virtual land. Now the thing is that every metaverse, what they all have in common, that the foundation is the virtual land within each metaverse. Chúng ta qua lại một xíu đi, thì sau nào cái nói về cái gọi là đất ảo á, thì hiện tại tất cả các metaverse á, nó có chung một cái gốc chung, một cái nền tảng chung đó gì nào, nó được xây dựng dựa trên đó là phải có một cái gọi là mảnh đất đó. And just like in the real world, also in the virtual world, the available or the amount of land that's available, it's limited. Cũng như là thế giới thật thì sao nào, ở trong thế giới ảo á, thì cái lượng đất mà để chúng ta mua á, có sẵn chúng ta thì nó có giới hạn. So, and due to that limitation, even if it's artificial, but it means that there will be a certain scarcity the moment when more and more demand starts to come in, and more people will want to purchase a piece of land in the metaverse. Điều này có nghĩa là gì? Đó là tuy cái lượng đất ở trên thế giới ảo á, thì là nhân tạo, là chúng ta tạo ra, nhưng mà nó có giới hạn nhé. Cũng có nghĩa là khi mà ngày càng nhiều người bắt đầu xô vào mua đất á, thì sẽ xuất hiện cái hiện tượng đó là bắt đầu đất nó sẽ trở nên hiếm đi. And let's get back to our example right here about LBank. As you can imagine, as soon as you know that certain popular, participants within the metaverses have their branches in certain regions, the area around where they have are going to have their buildings will be soon crowded, as you can see here. And this is exactly where the people will want to acquire their land first and foremost. Chúng ta quay lại một xíu về cái ví dụ cái LBank á, thì các bạn thử từ từ xem đó là khi mà người ta sẽ như thế nào, cái hành vi người ta sẽ như thế nào khi người ta biết là như thế nào. Khi mà chúng ta có vài những người tham gia mà rất là lớn nha, và họ bắt đầu họ mua một cái khu vực nào đó trong cái vũ trụ ảo chúng tôi, thì ví dụ ở đây cái ví dụ LBank nó mua một cái khu đất như thế này á, thì cái hiện tượng xảy ra gì nào, đó là khu vực xung quanh nó trở nên là đông đúc, người ta bắt đầu mua những cái đất xung quanh đó. So right here, you can see that. So the green squares on our map, these are the land parcels that are still available at the moment. And these blue areas show the land parcels that have already been sold. And all the area around the LBank building, it's already sold completely. Ở đây các bạn có thể thấy là gì nào, ở cái khu vực màu một xanh lá cây á, thì đó là những cái lô đất mà vẫn còn chưa được bán, còn những cái mà màu xanh dương á, đó là biểu hiện cho cái việc là những lô đất đã bị bán rồi. Thì bạn thấy ngay tại đây á, thì xung quanh cái LBank á, thì sao cái khu vực này trở nên rất là đông đúc rồi. And you also know this right from the real world that whenever there's something popular or special nearby, those pieces of land tend to grow in value quite fast because the demand is much higher to own your land near popular areas. Thì các bạn cũng biết từ cái thế giới thật rồi, là khi một thứ gì đó trở nên hot, nó thú vị hấp dẫn ấy, thì cũng như đất vậy thôi, thì bắt đầu người ta sẽ trở nên là cái khu vực xung quanh nó, thì nó bắt đầu giá sẽ tăng lên rất là nhanh, bởi là cái nhu cầu người ta muốn mua cái mảnh đất ngay tại khu vực đó nó cũng tăng rất là nhanh. And the same is going to happen here as more and more financial institutions will start opening their branches or reserving their land within GYM Street. There is going to be an increasing demand, and this may very well lead also to increasing prices for the land parcels.
Thì cũng y chang như thế, thì nó ở đây cũng y chang vậy, đó là sao. Sẽ có càng lúc sẽ có càng nhiều những cái thể chế bắt đầu nó tham gia vào cái bên hệ thống trong cái vũ trụ ảo chúng tôi. Họ sẽ bắt đầu họ sẽ là đặt hàng trước giá đặt những cái mảnh đất đó, thì những cái lô đất đó thì đồng nghĩa với việc đó là cái nhu cầu sẽ ngày tăng lên, và cái giá nó dĩ nhiên nó sẽ tăng lên rồi khi mà họ bắt đầu họ mua càng lúc càng nhiều những cái lô đất. And how high these prices can actually get, we will see in a second. But first, I also want to show you our parcel price index. Những cái giá nó cao đến mức như bao nhiêu á thì tôi sẽ cho các bạn thấy tí nữa liền thôi. Ngay bây giờ thì tôi sẽ chỉ cho các bạn cái giá của những cái lô đất á, cái chỉ số giá của những lô đất á, hiện tại đang như thế nào. Because with the price index, you have almost like a guarantee that your land parcel, it's going to go up in value, because every time we hit a certain percentage of land parcels sold, the price will go up automatically. Sau nào với cái bảng chỉ số giá của các cái lô đất này á, thì có một cái điều đảm bảo với các bạn, đó là khi nào một khi các bạn đã mua một mảnh đất rồi á, thì cái điều chắc chắn xảy ra đó là cái giá trị của cái lô đất này sẽ càng lúc càng tăng. And you can see right here, we're currently, we've started at $100 for one land parcel. And when 10% is sold, the price will automatically go to $116. Bạn có thể thấy ngay lập tức đây này, cái giá bắt đầu bán á, ở cái giá đó là $100. Thì một khi mà 10% nó đã được bán ra rồi á, thì cái giá của một lô đất hiện tại nó sẽ tăng lên là 160. And after that, by the time we reached 75% of sold land parcels, the price will automatically rise to $300. Và một khi sau đó, sau khi mà 75% toàn bộ những lô đất đã được bán rồi, thì cái giá nó sẽ tự động nó tăng lên là $300. Đây là 301 đô một cái lô. But from this right here, let's open up a few of the slides from our presentation, because right here we want to talk about if the metaverse is only a hype or if there's actually more to it. Ngay tại đây thì xin là để tôi mở lại một vài cái slide, thì slide cho bài thuyết trình đã, bởi vì ngay tại đây á, thì tôi cũng muốn nói về cái việc là hiện tại có rất nhiều người đang nói về cái việc là Metaverse nó chỉ là một cái gọi là một cái cơn sốt ảo thôi, ngắn hạn thôi, hay là sao? So the first thing to point out here is that this guy right here, Mr. Kevin O'Leary, he says that NFTs, which your land parcels actually are NFTs, will become bigger than Bitcoin. And you all know the journey that Bitcoin has gone through already because of their ability to record property ownership. Cái điểm đầu tiên mà tôi muốn chỉ ra vậy nào, thì bạn cần nhìn ở đây nè, các bạn cũng biết cái ông là Kevin O'Leary á, thì ông này nói rằng đó là ông này nói rằng là cái giá của NFT á, thì thật ra là với chúng ở những cái gói đất, những cái lô đất á, thì nó cũng chỉ là những NFT đó. Ông này nói rằng là những cái NFT này thì giá nó chắc chắn nó sẽ cao, thậm chí có thể còn hơn cả Bitcoin nữa. Các bạn cũng đã biết được quá trình, cái chu trình mà Bitcoin đã trải qua rồi, thì bởi vậy nên có thể dự đoán rằng là cái NFT nó sẽ còn giá còn cao hơn cả Bitcoin nữa, bởi vì là nó có khả năng là nó ghi nhận cái quyền sở hữu. And I highly recommend that you go ahead and look up Mr. Kevin O'Leary, because this is not just someone making some assumption. He is a very successful entrepreneur and famous investor, and you might actually know him from the TV show Shark Tank. Thì tôi rất là khuyên bạn là bạn thử lên, bạn tìm kiếm cái ông này xem. Thì ông này không phải là một người ngẫu nhiên nào đó mà chúng tôi giới thiệu đâu, là một trong những người đầu tư rất nổi tiếng, và là một cái nhà khởi nghiệp cũng rất là nổi tiếng nha. Đặc biệt là các bạn biết qua cái chương trình Shark Tank đó. So let's come back here real quick and jump to our map one more time. Quay lại đây thật nhanh, rồi chúng ta nhảy qua coi cái map lại một xíu. So every single land parcel on our map is represented by an NFT. Bất kỳ một cái gói đất nào ở trên cái bản đồ chúng tôi thì nó đại diện bởi một cái NFT.
meaning that when you purchase your own piece of land within our metaverse, you are recording ownership in the form of an NFT that's stored in your wallet. Điều này cũng nghĩa là gì nào? Một khi bạn mua một cái mẫu đất ở ngay tại trên vũ trụ ảo chúng tôi á, thì điều này cũng nghĩa là bạn đang ghi nhận quyền sở hữu của mình, và cái quyền sở hữu này nó được chứa trong cái ví của các bạn. All right, but now let's get back to our presentation. And right here, we can see that big investment companies like, for example, Morgan Stanley are seeing the metaverse as an $8 trillion market. And in this example right here, it's looking at the Chinese market alone. Chúng ta quay lại cái bài thuyết trình một xíu đi, thì ở đây các bạn thấy gì nào? Một vài công ty lớn như là cái Morgan Stanley á, thì nó ước tính là cái giá trị của cái vũ trụ ảo á, có thể lên tới là 10 tỷ đô đó, và cái này nó chỉ mới là ước tính cái giá trị của cái thị trường Metaverse ở mỗi là quốc gia là Trung Quốc mà thôi. And you all probably know that the biggest social media company out there, Facebook, they have even changed their name to Meta to kind of like show to the world what their plans are to become a metaverse themselves, a social media metaverse in their case. Và các bạn có lẽ cũng biết là có một vài công ty lớn, đặc biệt là công ty mạng xã hội, như ví dụ như là Facebook thì nó đang đổi tên nó thành là Meta. Đó thì nó để hàm ý là muốn thể hiện cho mọi người biết là họ tính làm gì với cái mạng xã hội của họ, tức là trong trường hợp này là họ muốn biến thành là một cái vũ trụ ảo của một cái gọi là xã hội vũ trụ ảo của mạng xã hội nhé. And right here we can see that they're willing to spend as much as $10 billion to fulfill their goals to become a metaverse. Ngay tại đây bạn có thể thấy là gì nào, họ sẵn lòng bỏ ra là 10 tỷ đô để hoàn thành cái mong muốn, cái ước muốn của họ là trở thành cái metaverse. So this is really a huge market, and here you can see different industries that will all be affected, or let's put it in other words, where there's going to open up new opportunities for them to do business. Tức là các bạn có thấy được gì nào, đây là một cái thị trường gọi là vô cùng khổng lồ đó, và cũng như đó thì các cái ngành nghề khác, những cái thị trường khác cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều. Như bạn thấy ở đây chẳng hạn những ngành nghề như là game hay là shop hay là kinh doanh đó bị ảnh hưởng nhá, và bởi vì là cái vũ trụ ảo nó mở ra vô số cơ hội cho họ. So right here we've just gathered a few examples, and the one that I want to point out here is this business article that shows that companies like Meta, Microsoft, and Nvidia, so really the big players in the tech industry, they have come together to form a metaverse standard. Ở đây tôi muốn chỉ ra là gì nào, trên đây là một vài những cái ví dụ á, để chỉ ra rằng đặc biệt là đây là thông qua những cái bài báo nha, bài báo mà nói về một vài những công ty rất là lớn, là những cái tay chơi gọi là tay chơi cá mập, tay chơi khổng lồ trong cái lĩnh vực này, thì họ chính là những cái công ty mà hiện tại đang gọi là định hình những cái giá trị thống nhất, những cái giá trị gọi là giá trị trung bình, những giá trị làm nền tảng cho toàn bộ hệ thống đó. And right here on this graphic, we see just like some of the most popular company logos that you might recognize that are already getting prepared for the future to be part of the metaverse. Ngay tại đây á, nhìn vào cái bảng này thì bạn có lẽ cũng nhận ra cái logo của một vài những công ty rất là nổi tiếng, thì bạn có thể thấy rằng là họ đang sẵn sàng là chuẩn bị cho cái tương lai bước chân vào trong cái vũ trụ ảo. And here we can see just a few examples of possible use cases, what people can already do in the metaverse today. Và ngay tại đây thì bạn có thể thấy ngay tại đây là một vài những cái ví dụ nhỏ thôi để cho bạn thấy là người ta hiện tại có thể làm gì ở trong cái vũ trụ ảo rồi. So right here we can see a casino. So you can go to a virtual casino in Decentraland, for example.
Ví dụ như đây là một cái gọi là cái casino đó, cái sòng bài đó, bạn có thể đi vào cái sòng bài ảo ở cái nền tảng là Decentraland để mà chơi bài này nọ đó. Or the famous fashion company Philip Plain, they're using the metaverse to present their new fashion lines to their audience. Hoặc là đặc biệt đây là bạn có thể thấy là một cái công ty trong cái lĩnh vực thời trang rất là nổi tiếng, công ty Philip Plain đó, thì hiện tại họ đang cũng áp dụng cái Metaverse để mà giới thiệu một cái đường hướng mới, một cái mẫu hướng mới của thời trang trên cái vũ trụ ảo. And we can see famous musician Snoop Dogg who's doing concerts in the metaverse, so people can virtually visit his concerts. Thì ở đây đặc biệt các bạn biết là Snoop Dogg một trong những cái những người làm nhạc cũng khá là nổi tiếng, các bạn cũng biết nhạc rap, thì thông qua cái này thì những cái người nghe có thể hoàn toàn là tham gia vào ờ, cái buổi hòa nhạc ảo của Snoop Dogg. And there are tickets, right, to so that they can visit these concerts. They can be NFTs. Và thậm chí là cái vé để mà tham gia vào cái buổi hòa nhạc này thì nó cũng là NFT á. So again, back to Mr. Kevin O'Leary, who was saying that NFTs may become even bigger than Bitcoin because there are so many use cases, right? Since they're non-fungible tokens, so they can't be reproduced. Và chúng ta quay lại cái ông O'Leary một xíu nhé, cái người mà nói rằng là NFT có lẽ sẽ lớn hơn cả Bitcoin nữa. Thì ngay tại đây các bạn thấy là gì, nó có rất là nhiều những cái trường hợp để chứng minh cho cái ứng dụng của cái NFT. Đặc biệt là khi mà NFT là những cái những cái token mà không thể nào mà gọi là tái sản xuất được, tức là chỉ có một mà thôi á. And again, back to the fact that virtual land is the heart or the foundation of every metaverse. Và chúng ta quay về một cái sự thật đó là gì nào? Đất chính là một cái nền tảng cơ bản nhất cho tất cả mọi cái vũ trụ ảo nào. So here we can see Binance, the world's largest cryptocurrency exchange, who have already secured themselves large areas within the Sandbox, for example. Ngay tại đây các bạn thấy ví dụ như là cái Binance là một trong những cái công ty thuộc về tiền ảo lớn nhất trên thế giới này, thì họ đã đặt sẵn một cái vị trí của mình trong cái vũ trụ ảo, đặt sẵn cái vị trí họ đặt sẵn để làm nền tảng, làm cơ sở họ là xây nhà này nọ đó trong cái vũ trụ ảo là Sandbox. And again, to point that out, all these land parcels that happen to be near Binance, for example, are very likely going to increase in value only because of the fact that they're near to Binance. Và tôi muốn chỉ ra một lần nữa đấy xem nào. Tất cả những cái lô đất, những cái mảnh đất mà gần cái trụ sở của Binance thì khả năng rất là cao nó sẽ tăng giá rất là cao, bởi vì đơn giản là vì nó gần một cái công ty rất lớn như vậy. So, talking of land, even in the Sandbox, at some point, they've started with, one land parcel for $100, just like in Gym Street today. Chúng ta nếu mà nói về đất thì sao nào, thì thậm chí cả Sandbox thì nó cũng bắt đầu với việc là bán cái gói đất có giá là $100, cũng y chang như là trên Gym Street hiện giờ nha. And within only 5 years, the price for land has gone up as high as $2 million that individuals or company were actually willing to pay and have paid to acquire pieces of virtual land in different metaverses. Và sau này chỉ trong vòng 5 năm ấy thì giá nó tăng đến tận đó là 2 triệu đô. Giá bởi vì là có rất là nhiều những công ty sẵn sàng, họ đã hoặc là sẽ sẵn sàng trả tiền để mà sở hữu một cái mảnh đất ở đây. And right here on that next slide, we've put together just a few more examples to point out how, for example, within Sandbox, there have been virtual real estate deals at record highs of $4.3 million. Tại đây thì qua slide tiếp theo này thì tôi cũng gom lại một vài những ví dụ để chỉ ra rằng là những cái giá trị của những cái bất động sản ảo nó đã lên như thế nào đó. Ví dụ đây là thậm chí là một cái deal đạt kỷ lục luôn, deal bán đất kỷ lục lên đến tận là 40.3 triệu đô.
So these examples, they clearly show us that there is a demand already today and that there are companies willing to pay prices in the millions to acquire land in virtual worlds. Cái ví dụ này để chỉ ra rất là rõ là gì nào, cái nhu cầu thì đã có đó rồi, có những công ty sẵn sàng trả hàng triệu đô để sở hữu một cái lô đất ở trên vũ trụ ảo. Right, and let's do like this. Back to our article that we started out with. Here in this example, we have DBS Bank. I don't know how much they paid to make that deal with the Sandbox, but it just shows that more and more different companies, and also industries like the banking industries are getting clearly and truly interested in entering the metaverse to prepare for that future. Rồi chúng ta quay lại cái bài báo hồi nãy một xíu đi. Thì cái ví dụ này, cái ví dụ đó là cái ngân hàng DBS á. Thì tôi cũng không biết là cái DBS ngân hàng này nó đã trả cho bao nhiêu cho cái Sandbox, nhưng mà cái ví dụ này nó đã chỉ rất rõ ràng là có rất nhiều cái công ty sẵn sàng trả tiền nhá, đặc biệt là cái hệ thống ngân hàng á, những công ty ngân hàng đang rất là hứng thú với lại vũ trụ ảo, và họ sẵn lòng họ đã là mua đất để mà chuẩn bị cho cái tương lai trong vũ trụ ảo của họ rồi. And back to our presentation, there's one more thing that's very important here to point out is the fact that imagine all of these projects, right? What's one thing that's combining all of them? Nó quay lại một xíu cái bài thuyết trình thì có một cái điều rất quan trọng mà tôi muốn chỉ ra, đó chính là cái sự thật là gì nào. Ở tất cả các dự án này thì có một thứ kết nối chúng với nhau. So really what they all have in common, or what everything in the world, has in common is that you need money. Money is like the driving force behind everything that's happening in this world. Ở cái điều chung của tất cả dự án này đó chính là gì? Đó chính là cũng giống như là mọi thứ trên thế giới thôi. Đó chính là tiền, đó chính là cái thứ mà thúc đẩy tất cả mọi thứ trên thế giới. So the finance industry is probably one of the biggest, largest industries in the world today. Thì cái hệ thống công nghiệp tài chính đó, cái nền công nghiệp tài chính chính là một trong những cái nền công nghiệp mà hiện tại là lớn nhất trên thế giới ngày nay. And that's why land within financial districts in the real world is super expensive today. So imagine you were to go to the Wall Street to purchase an apartment there, you would pay ridiculous amounts. Đó là lý do tại sao mà đất ở những cái khu vực tài chính á, giá nó cao đến cỡ như vậy. Đặc biệt là ví dụ như là ở cái phố Wall á, thì nó vô cùng cao nhé. Một khi mà bạn chẳng hạn mình đi Wall Street và bạn muốn hỏi giá về một cái căn hộ ở đó thì có lẽ là nó có lẽ bạn nên quên việc đó đi, nó vô cùng mắc ha. And then again, the fact that there are financial districts also shows that all these finance companies, they tend to gather at certain places. Một lần nữa thế nào? Một lần nữa tôi muốn nói đó là gì nào? Những cái việc đó là có một cái phố chuyên cho cái tài chính đó, tôi chỉ ra rằng là gì nào? Những công ty, có rất nhiều công ty họ sẽ tụ họp lại tại một cái nơi nhất định. And with the most recent example of DBS Bank, we've seen that more and more of these financial institutes are seeking ways to set themselves up for the metaverse. Và với cái ví dụ là gì nào? Cái ví dụ ở phố Wall á, cũng như là ngân hàng DBS á, thì nó chỉ ra rằng là càng nhiều những cái thể chế, đặc biệt thể chế về tài chính đó đang xây dựng, đang lắp đặt, đang chuẩn bị mọi thứ cho cái vũ trụ ảo, cho việc tham gia vũ trụ ảo. Sorry, I interrupted you. It's good. Yeah. So now imagine they had an opportunity which is not there today, but Gym Street is going to fill that niche to become the first financial district in the metaverse. Bạn thử tưởng tượng thử xem, có thể là không phải là ngay hôm nay, nhưng mà có thể trong tương lai rất là gần đó, như nào Gym Street thì Gym Street trở nên đó là có thể là có đủ khả năng để mà lấp đầy được tất cả những cái mong muốn đó. Nó sẽ trở thành một cái khu phố chuyên tài chính, có lẽ là đầu tiên trên thế giới trên vũ trụ ảo.
So this is not to say that land within Gym Street will also be sold at $2 million someday in the future. Might be the case, but it's just to show you the big potential that's already there today. And these examples just make it clear for a fact. Thì không phải đó là để nói là đất trên Chip Street là có thể bán được với giá là 1 triệu đô đâu. Cũng có thể là như vậy, nhưng mà những cái ví dụ mà tôi đưa ra để cho các bạn thấy là cái tiềm năng nó lớn như thế nào. Những cái ví dụ tôi chỉ ra để cho các bạn thấy rất rõ cái tiềm năng đó thôi. Right? So maybe you might still remember some 30 years ago what it was like when you went to your bank to do business there. Có lẽ bạn vẫn nhớ đó là cái việc là vài chục năm trước thì bạn đi tới bank, tới ngân hàng để bạn thực hiện các cái giao dịch cũng như là làm thực hiện các cái hoạt động tài chính nó như thế nào ha. But then at some point, online banking started to become the norm, and nowadays no one really goes to a bank anymore, even though it was actually a nice experience. Thì lúc đó thì tự nhiên là xuất hiện cái online banking và nó khiến cho là người ta còn nó trở thành một cái gọi là một cái tiêu chuẩn chung cho xã hội luôn, và nhiều người bắt đầu không muốn đi ngân hàng nữa, dù cho là cái dịch vụ ngân hàng nó đâu đến tồi tệ như vậy không. And imagine what it could be like tomorrow when you would be able to do your banking business within the Metaverse. Các bạn thử tưởng tượng xem thì ngày mai sẽ như nào nếu bây giờ bạn có thể thực hiện cái hoạt động giao dịch ngân hàng mà hoàn toàn thông qua đó là vũ trụ ảo. So here, just another example, the first bank within Decentraland, yet another metaverse where JP Morgan opened a branch. Một cái ví dụ khác ở đây đó gì nào? Đó là một cái ví dụ mà ở trên Decentraland đó thì JP Morgan đó chính là cái ngân hàng đầu tiên mà đã nhảy vào trong cái vũ trụ ảo. And this is because they understand that this is the place where their audience is going to hang out tomorrow. So they're already preparing for it today. Đó là bởi vì họ hiểu là gì nào? Vũ trụ ảo chính là cái nơi mà khách hàng, những người tham gia họ sẽ đến đó. Đó là cái nơi trong tương lai chắc chắn nó sẽ diễn ra như vậy. And right here, we can see a visualization of Gym Street, which actually has the form of the island of Manhattan, where Wall Street is located. Và đây chính là một cái ví dụ gọi là chúng tôi vẽ ra như vậy để các bạn thể hiểu rõ hơn. Thì nó có hình đó là hình của thành phố Manhattan. Đó chính là cái nơi mà cái phố Wall nó hiện nó đang tọa lạc. So we are going to bring Wall Street to the metaverse and offer these financial institutions a place where they can gather and form their own virtual financial district. Thì chúng tôi sẽ mang cái phố Wall vào trong cái vũ trụ ảo, đó là nơi mà các cái thị trí tài chính này họ sẽ cùng nhau, họ sẽ tụ tập lại, họ tạo ra một cái phố về tài chính. And at the same time, we're going to make it an attractive experience for their audiences who want to come to the metaverse and seek, these finance products in a completely new way. Cùng lúc này thì sao là chúng tôi muốn tạo ra những cái trải nghiệm rất là hấp dẫn cho khách hàng, những người mà muốn tham gia vào trong cái vũ trụ ảo để mà có thể trải nghiệm những cái sản phẩm tài chính. All right. But now, let's hop back here to Gym Street and get a little practical. Bây giờ thì chúng ta quay lại một xíu vào cái Gym Street đi để tôi chỉ cho bạn một số vài điều nó cụ thể rõ ràng xíu. So remember, it all starts with purchasing your own virtual piece of land. Hãy nhớ một điều là gì đầu tiên là tất cả mọi thứ sẽ bắt đầu với việc các bạn sẽ mua một cái mảnh đất trước. So wait a second, I just need to unlock my phone again. All right. So let me bring that up here. Like this. So the first thing that you will need to do, of course,
And right here at this opportunity, I'm going to show you how you can use your mobile wallet to connect it to a desktop browser. Các bạn đợi tôi xíu, thì tôi vừa mới mở tức thì cái ví của tôi trên điện thoại á. Thì cái thứ đầu tiên các bạn cần làm đó là thì bây giờ tôi chỉ cho các bạn đó là cái việc mà các bạn có thể kết nối cái ví trên điện thoại mình với lại trên cái màn hình máy tính là như thế nào. Now, why is that? Let's come here to the mobile browser real quick and have a look at what GYM Street looks like in here. Tại sao là như vậy? Hãy cùng quay lại một xíu cái trên cái phần mềm trình duyệt web ở trên cái điện thoại một xíu ngay tại đây để coi nó trông như thế nào. gymstreet.io. I mistyped it. Probably I need to have HTTPS first. So like this. So here we go. And we're now looking at the right part here of the screen. Ok, và chúng ta thử nhìn vào cái bên phải của cái màn hình xem nào. We tap on Explore the Metaverse. And right here, this is what our map looks like on a mobile device. Và ngay tại đây thì các bạn có thể nhìn thấy đó là cái map, cái bản đồ của Metaverse nó trông như thế nào nhé. Của cái đất của toàn bộ hệ thống của Street nó trông như thế nào trên cái hệ thống Metaverse. So I can move around. I can tap on individual parcels and they will immediately be selected for me to purchase them via BUSD. Thì các bạn sau này các bạn có thể dễ dàng, có thoải mái cứ rê chuột rê ngón tay của mình đó khắp nơi trên cái bản đồ, và các bạn cứ cần là click vô bất kỳ một cái mảng đất nào, cái gói đất nào thì sẽ hiện ra cái mảng đất đó sẽ được chọn cách tự nhiên nhé, và nó hiện ra tất cả thông tin mà bạn có thể đọc được và đặc biệt là có thể mua được nhé, hoặc là có thể mua bằng những cái đồng BUSD chẳng hạn. However, if we go to the map on a desktop device, I may want to purchase a bigger amount of land parcels at the same time that should be located next to each other. Tuy vậy sao nào, và có trường hợp xảy ra là chúng ta có lẽ sẽ muốn mua nhiều hơn cùng một lúc đó, rất là nhiều những cái lô đất khác nhau mà đứng gần nhau. Vậy thì trên desktop nó sẽ trông như thế nào? And right here I can do that by dragging the mouse across a large amount of land parcels, and it will automatically show me how many parcels I have selected. Thì với cái trên màn hình desktop á, trên máy tính thì nó sẽ dễ dàng rất là nhiều. Bạn chỉ cần rê con chuột ở một cái khu vực rộng lớn thôi thì tất cả những cái lô đất nó sẽ được tự động chọn. Thì ngay đây nó hiện ra tổng lô đất bạn muốn mua là bao nhiêu. And also, as you know, when you select a bigger amount of land parcels, you can purchase them in bundles and get a discount that way. Thì các bạn biết rồi, thì sau là nếu mà bạn chọn một cái lượng lớn những cái lô đất thì bạn có thể mua chúng theo cái dạng là mua mua nguyên gói, nguyên một cái bundle đó. Khi này lúc này thì bạn có thể nhận được cái giảm giá. So therefore, you might want to connect your wallet to the desktop browser to be able to purchase your land parcels in certain areas and get that discount. Thì có lẽ là bạn có lẽ sẽ muốn đó là kết nối với lại trên cái màn hình laptop của mình nhé, và sử dụng cái trình duyệt web trên laptop để trên máy tính của mình để bạn đảm bảo là bạn sẽ mua được một cái lượng lớn đất hơn để nhận được cái giảm giá. So on a mobile, the only way for you, oh no, it's not what I wanted to do. On the mobile, the only way for you to get the discount is by purchasing the land bundles right here from the menu. But then you will get your land parcels randomly selected anywhere on the map. Sau đó nếu mà bạn mua các mảnh đất
các cái lô đất trên điện thoại thì cái cách duy nhất mà các bạn nhận được cái discount giảm giá đó là các bạn mua cái bundle, hay là mình vừa gọi đó là mua sỉ mua nguyên gói á, thì ở ngay tại cái bảng menu đó đó. Nhưng mà cái việc nó xảy ra đó là bạn không thể nào bạn chọn những cái mẫu đất mà gần nhau mà mình muốn được, nó hiện ra sẽ là một cách ngẫu nhiên. So if you are using a mobile wallet, like for example, Trust Wallet, but you want to choose your land parcels on the map like this, you will need to connect to a desktop browser, and I will now show you how to do that. Tức là sau nào khi bạn đang sử dụng các cái ví điện thoại á, chẳng hạn như Trust Wallet chẳng hạn, thì bạn muốn chọn mua những cái lô đất mà ờ, gần nhau á, thì cái việc này nó tương đối là khó khăn. So in order to do that, first of all, let's close the mobile browser. We need to go to the settings section in your Trust Wallet. Thì để làm việc đó thì bây giờ nào chúng ta hãy cùng nhau đi tới cái phần là phần cài đặt á, trong cái ví Trust Wallet, cái ví Trust của chúng ta nào. And then on your desktop browser, when you choose to connect a wallet, you will do this via Wallet Connect. Chúng ta cùng quay lại cái màn hình cái trình web trên desktop á, thì bạn hãy bấm vào cái chỗ đó là bạn có thể kết nối thông qua việc đó là chọn cái chỗ đó là Wallet Connect đó. And when you click on that, it opens a QR code that you need to scan with your mobile wallet to connect to the desktop website. Khi mà click vào thì nó sẽ hiện ra là bạn cần kết nối, nó hiện ra cái mã QR đó, thì lúc này bạn cần mở cái ví ở trên điện thoại của mình để kết nối. And this can be done within the settings menu in Trust Wallet, and then you go to the Wallet Connect submenu. Cái việc này có thể làm bằng cái việc đó là bạn vào trong cái phần setting nha, phần cài đặt của cái ví của bạn, và bạn chọn cái menu nhỏ hơn ở dưới đó cái chữ là Wallet Connect đó. And when I tap on it, I can then choose to establish a new connection. Khi tôi click vào thì bắt đầu mình có thể chọn đó là mình kết nối, mình gọi là thiết lập cái kết nối mới. So, and that will happen quite fast now. When I tap on new connection, the phone will scan this code and immediately get connected to the website. Việc này rất là nhanh thôi, thì bạn cứ click vào ngay lập tức thì cái điện thoại nó sẽ scan ngay cái code, cái mã cái QR code đó, và nó sẽ kết nối ngay trực tiếp nha. Okay, so I tap on new connection and there you go. Next thing you will need to do is you must choose the BNB Smart Chain Network right here. Cái điều tiếp theo bạn không phải là bạn phải chọn là cái chỗ đó là BNB Smart Chain Network, cái hệ thống BNB Smart Chain đó. And then you can tap connect. Sau đó thì là bấm connect nha. So the wallet is then going to ask you to confirm the connection. As you can see here, please grant your signature for the login. Cái ví bạn nó sẽ yêu cầu cái việc xác nhận từ bạn. Các bạn thấy đây gì nào? Nó ghi đó là vui lòng cung cấp cho chúng tôi cái chữ ký cho cái việc đăng nhập. So simply tap confirm, and there you go. You're now connected to your desktop website with your mobile Trust Wallet. Thì lúc này bạn chỉ bấm vào cái nút là xác nhận thôi, thì lúc này là cái ví trên điện thoại bạn đã kết nối trực tiếp với lại cái trình duyệt web trên cái màn hình máy tính của mình rồi. And that's basically it. I could now click buy now. It's probably not going to work since I don't have sufficient BUSD in my wallet, but just for the sake of showing you, I will click on it. Thì đó là tất cả mọi thứ mà tôi muốn chỉ cho các bạn. Nhưng bây giờ thì tôi cũng nếu bây giờ tôi click vào thì thật ra nó cũng lẽ nó không có hoạt động đâu, bởi vì là hiện tại tôi trong ví tôi thì nó không có cái BUSD. Và để chỉ cho các bạn nó như thế nào thì để tôi cứ click vào đi. Okay, so this is what you would get now, but I could not go ahead and confirm the transaction. It will not work. However, you can see that when you click buy,
you will then be asked to confirm the transaction with your wallet on your mobile device as you're used to it. Ok, thì cái thứ mà tôi hiện tại sao nào tôi cũng không thể nào đi tiếp tục được, nó sẽ không có hoạt động đâu. Tuy nhiên là các bạn thấy rồi nào, nếu mà click bạn muốn mua hay bất kỳ gì đó thì bạn cũng cần cái việc là bấm cái nút confirm, xác nhận đó trên cái thiết bị của mình như trước giờ các bạn đều làm. So since it would produce an error, I'm not now going to cancel it, but this is how you can then make your purchase if you want to acquire your virtual land in GYM Street. Hiện tại thì ở đây nó lỗi là như vậy vì tôi vừa nói đó, nó không có tiền trong ví á, thì bây giờ tôi sẽ cancel hay tắt đó. Nhưng mà đây là cái điều mà tôi đã muốn chỉ cho các bạn là làm cách nào để mà các bạn có thể là mua cái mảnh đất của các bạn trên vũ trụ ảo của GYM Street. Okay. So yeah, that's basically it. User canceled. Okay. And Yeah, đó là all right. So let's go ahead now and show you the next thing that is should be interesting for you, which is the fact that you can prove your ownership of your land parcels within your wallet. Và chúng ta tiếp tục nào. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn thấy cái điều tiếp theo mà có lẽ đối với các bạn sẽ thú vị đó, đó là sự thật, đó là các bạn có thể chứng minh được cái quyền sở hữu của mình, quyền sở hữu cái lô đất của mình ở trong cái ví của mình. So as we said, every land parcel on this map is represented by an NFT, and when you purchase your virtual land, those NFTs get stored in your wallet. Như tôi đã nói gì nào, thì mỗi một cái lô đất ở trên cái vũ trụ ảo chúng tôi á, nó đại diện với một cái NFT. Một khi các bạn mua á, thì nó sẽ nhảy vô trong cái ví của mình. And you can simply check it yourself if you take your wallet address and paste it into bscscan.com. Và các bạn có thể tự mình check được nha. Các bạn cứ copy cái địa chỉ của ví mình, nó sau các bạn paste vô trong cái trang đó là như ở trên đó. And right there, you can then see all the transactions that are happening within your wallet. Khi đó bạn có thể thấy tất cả là những cái giao dịch đã diễn ra trong cái ví của bạn. And next to the regular blockchain transactions, right here, you can also see the ERC721 tokens, and those are your NFTs. Và bên cạnh những cái giao dịch bình thường của các bạn thì các bạn thể hiện ra ngay đây, đó là đó là ERC 721 token TXNS đó, thì đấy chính là cái FC của các bạn. So we can see right here in my example wallet that I have two standard parcels. Như các bạn có thể thấy trong cái ví của tôi á, thì tại nó có hai cái gọi là hai cái lô đất cơ bản. And if we go back here to the GYM Street dashboard where I'm connected with my wallet, Chúng ta quay lại một xíu tại cái gọi là cái trang điều khiển chính của GYM Street đó, nơi mà tôi kết nối với cái ví của tôi. we can see down here the two parcels that I own. Thì các bạn có thể thấy là gì nào? Các bạn có thể thấy đó là hai cái mảnh đất mà hiện tại tôi đang sở hữu. All right. So that's what I wanted to show you so far. And let's check here that I not forget anything. Ok, và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chỉ cho các bạn cho tới lúc này nhé. Để tôi check một xíu coi còn quên gì đâu. Now, of course, one more very important thing, the fact that once you are a happy land owner, you can already do something with your virtual land in GYM Street, which is to place virtual miners there that will produce rewards. Và dĩ nhiên là một cái điều cũng rất là quan trọng mà chúng ta quên được, chúng ta không nên quên, đó là sự thật, đó là một khi bạn trở thành người sở hữu của một cái lô đất rồi ở trên vũ trụ ảo của chúng tôi rồi á, thì bạn có thể làm gì với nó chứ? Đó là bạn có thể đặt những cái những cái NFT gọi là thợ đào đó vô trong cái lô đất của mình để mà các bạn có thể nhận được phần thưởng. And the rewards that you earn or that are generated from our virtual miners
are coming in the form of our VBTC, V as in virtual BTC token. Và tất cả những cái phần thưởng mà các bạn nhận được á, từ cái thằng thảo đạo ảo mà nó tạo ra những cái phần thưởng đó, thì nó ở cái phần thưởng nó sẽ ở dạng đó là VBTC, hoặc là what else, VBTC and Well, VBTC as in virtual BTC, so that people do not confuse it with the wrapped like WBTC. That's not it. We're producing our own token VBTC. Ok, đó là ở dạng đó là cái BTC ảo đó nha, để các bạn không nhầm lẫn giữa cái VBTC với lại cái BTC bình thường nha. And what I want to highlight again right here, and for this, let's bring up this PowerPoint slide one more time. Một điều nữa tôi muốn chỉ rõ ra đó là gì nào? Đợi xíu tôi mở cái PowerPoint lại một lần nữa. Remember the journey of Bitcoin. Now we are kind of simulating Bitcoin in the metaverse as in virtual Bitcoin. And as you can imagine, we're just now getting started. Và chúng ta hãy cùng nhớ một cái điều đó là cái nguyên cái quá trình của Bitcoin đã diễn ra như thế nào này. Thì hiện tại chúng tôi đang cố gắng đó là bắt chước cái quá trình đó. Đó là chúng tôi tạo ra cái VBTC trong cái vũ trụ ảo của chúng tôi. Và tất cả mọi thứ hiện tại nó chỉ là mới bắt đầu thôi. So let me find that VBTC slide real quick. Here it is. No, that's virtual land. Come on. Ha, right there. So right here, we can see that we also have a limited token supply. There's also going to be a halving, and the issuance is going to happen within the next 21 years. So it's really a long-term perspective here. Các bạn có thể thấy cái tại đây á, thì sao ở cái hệ thống BTC của chúng tôi á, thì như tôi đã nói đó, nó gọi là nó cố gắng là tạo dựng lại cái quá trình của Bitcoin á, thì mọi thứ nó khá là tương đương với lại Bitcoin. Thì bạn thấy tổng cái lượng cung của VBTC đó là 250 triệu đó, và sẽ có quá trình đó là giảm đi một nửa cứ mỗi 12 tháng, và cái quá trình mà cung cấp cái VBTC tiếp theo sẽ diễn ra trong vòng 21 năm, thì tức là đây là một cái giai đoạn rất là lâu. And as I said, this VBTC is issued as rewards when you purchase a virtual miner and attach it to your land parcel. Như tôi đã nói gì nào, cái VBTC này nó sẽ được hiện ra ở dạng là phần thưởng đó. Một khi mà các bạn mua những cái lô đất, cũng như là mua những cái thằng thờ đạo ảo, và bạn gán những thờ đạo ảo đó vào trong cái lô đất của mình, thì nó sẽ tự động nó sẽ là tạo ra cái phần thưởng là VBTC. Now, of course, once you start earning rewards, you will want to know where to find them and where you're able to claim them. Một khi các bạn đã nhận được những cái phần thưởng như vậy á, thì cái câu hỏi đặt ra là bạn tìm những cái phần thưởng đó ở chỗ nào và làm sao để mà nhận chúng được chưa? And that's simply being done right here when you go to the miner rewards section. Việc đó cũng dễ làm thôi, bạn cứ click vào cái chỗ là miner reward ngay ở cái ô bên dưới này nè. Now this is going to take you over to our GYM network dashboard, to the miner rewards section. Cái việc này nó sẽ tự động nó đưa bạn tới cái trang web của GYM network, cái bảng điều khiển chính đó, ở cái mục đó là miner rewards. And right here you can also use the same, wait a second, way to connect to your wallet. Thì y chang đây đi, cũng có thể là sau là kết nối vào cái ví của các bạn. Okay, in this case I was already connected. Trong trường hợp này thì hiện tại tôi đã tự động kết nối rồi. So, and right here you can now see the pending rewards. So these are the VBTC rewards that I have already earned thus far from my virtual miners in this example account. Ok, thì ở đây các bạn sẽ thấy là gì nào?
các bạn có thấy là cái phần thưởng đang chờ đó. Và cũng như là VBTC mà tôi đã kiếm được cho tới tận bây giờ từ khi mà tôi bắt đầu là đặt những thằng đào ảo vào trong cái lô đất của mình. All right, so I would say that let's wrap it up at this point. We've now learned about the future opportunity that the metaverse has to offer, not only for banks but for all of us. Thì chắc chúng ta cũng tóm gọn lại một lần nữa đi nha. Thì chúng ta đã học được rất là nhiều về cái việc là những cái cơ hội trong tương lai sẽ như thế nào trong cái vũ trụ ảo, những cái mà vũ trụ ảo sẽ cho chúng ta không chỉ là mỗi cái các cái thể chế tài chính thôi mà ở đâu mà còn cho chúng ta nữa. And it all starts with a piece of virtual land in the metaverse. So right now, as we're at the very beginning, this is the biggest chance that you can get as an early adopter to purchase your own virtual piece of land to set yourself up for the future. Và tất cả mọi thứ nó bắt đầu với lại là một cái mảnh đất nha, trong vũ trụ ảo. Và ở đây sao nào, lúc này thì nó sẽ giúp cho các bạn là các bạn ngay từ đầu các bạn hãy mua ngay lập tức, ngay từ ban đầu đi thì sẽ bạn sẽ như ta nói ngay ban đầu sẽ có giá rất là tốt, nó sẽ giúp cho bạn là sẵn sàng cho những cái thứ sắp tới tiếp theo. And we've also talked about the fact that NFTs may even become bigger than Bitcoin due to their ability to record property ownership. Và chúng tôi đã nói về một sự thật là gì nào, là NFT nó có thể là có giá trị còn cao hơn cả Bitcoin nữa, bởi vì là cái khả năng nó có thể là ghi nhận cái quyền sở hữu. And every land parcel and every virtual miner that you purchase in Gym Street is actually represented by an NFT. And we also showed you how you can prove ownership within your own wallet. Và mỗi một cái mảnh đất các bạn mua, như là mỗi một cái thằng đào ảo mà các bạn mua ở trên Gym Street thì nó được đại diện bởi một cái NFT đó. Điều này tôi đã chỉ cho các bạn coi rồi, và cũng đã chỉ cho các bạn cái cách mà các bạn có thể chứng minh được cái quyền sở hữu NFT đó của mình trên cái ví của mình. And of course, what really sets Gym Street apart from most, if not all, other metaverses already today is the fact that you can make use of your virtual land from the very beginning by placing virtual miners on them. Và dĩ nhiên sao nào, một điều mà tôi cũng muốn nhắc lại lần nữa đó là Gym Street thì tách biệt rất là khác so với tất cả các cái hệ thống Metaverse khác, bởi vì một cái sự thật đó là chúng tôi tận dụng cái NFT, tất cả những NFT mà các bạn mua, ví dụ như là các bạn đặt cái thằng thờ đào ảo vào trong cái bằng cán cái thằng thờ đào ảo vào trong cái lô đất của mình để có thể nhận được phần thưởng. And these virtual miners, they will generate VBTC as a reward, which is going to become our main currency within the metaverse. Và sau này những cái thằng thờ đào ảo nó sẽ tạo ra những cái đồng VBTC như là phần thưởng cho các bạn, đó chính là những cái đó chính là cái đồng tiền mà sẽ trở thành là cái tiền tệ chính trong cái vũ trụ ảo của chúng tôi. Finally, we also learned where to find and how to, well, we haven't looked at, but you basically click that claim button. So how you can find and claim your earned VBTC rewards from the Gym Network dashboard. Và cuối cùng là gì nào? Và tôi đã chỉ cho các bạn cái nơi mà tìm cái cách mà bạn click vào và nhận được những cái VBTC các bạn đã nhận được ở trong cái bảng điều khiển chính của trên cái nền tảng GYM Network. So then from my end, thank you very much for paying attention. Use this webinar to forward it to your team members or those who want to share the opportunity of Gym Network and Gym Street with. Ok, thì cảm ơn các bạn đã tham gia vào buổi webinar hôm nay. Thì các bạn hãy sử dụng những cái video này, hãy gửi đến những cái người mà có hứng thú tới cái hệ thống với cái vũ trụ ảo của chúng tôi, những người mà muốn tận dụng cái cơ hội trong tương lai trong vũ trụ ảo. So thank you very much and goodbye. Cảm ơn các bạn rất nhiều nhé, và chào tạm biệt các bạn.